cái kinh nghiệm của tôi ấy, tôi nói với các bạn rằng là ở trong những cái năm mà tôi tổ chức những cái buổi như trong khi mà tôi làm tổ chức ấy, là tổ chức những cái buổi hội thảo. You know that one of the very important experience in my life to be able to become the association chairman in sales. Một cái kỷ niệm cực kỳ là quan trọng ở trong cái cuộc đời của tôi để có thể trở thành một cái người chủ tịch của một cái hội. If some of you are in the insurance business, I was involved in NHgent, the Gamma of America. Và nếu mà các bạn làm ở trong cái ngành bảo hiểm ấy thì các bạn cũng biết rằng tôi đã từng ở trong cái NHgent. Yeah, so I was very honored to be the organizing chairman for Congress big seminars. Thế nên là tôi cực kỳ là hạnh phúc bởi vì là tôi là một cái người là được có thể là tổ chức những cái cuộc hội thảo lớn. So there was this time that I was quite affected by a young salespersons that came to me in the seminar. Thế nên là ở trong cái thời điểm đó tôi cực kỳ là bị ảnh hưởng bởi những cái người mà trẻ, người bán hàng trẻ, người ta đến với tôi ở trong cái buổi hội thảo. He says that we have got these very big producers, sales people from US. Và anh ấy nói với tôi rằng là có một cái người cực kỳ bán hàng giỏi luôn đến từ Mỹ. They're all very successful millionaires and all. Họ đều là những cái người mà đã thành công, đều là những triệu phú rồi. But Ken, you are the organizing chairman. Nhưng mà Ken, bạn là cái người chủ tịch của tổ chức. You know that when you get these people here, actually after hearing all these speakers that talk about successes, và khi mà tôi có những cái người ở đây, khi mà nghe tất cả mọi người họ nói về những cái sự thành công nữa, they just motivate me. Họ chỉ có truyền cảm hứng cho tôi, truyền động lực cho tôi mà thôi. But what happened in America doesn't apply to me, leh. Nhưng mà thực sự là những cái người đấy, người ta dạy những cái mà người ta đã trải qua nhưng nó không có thực sự áp dụng được cho tôi. Well, I get motivated sometimes. Tại sao tôi được truyền động lực một số thời gian? But how exactly I can do in the context of my background, all right, to be able to succeed like him? Nhưng mà làm như thế nào để tôi có thể là những cái trường hợp của tôi, những cái background nền tảng của tôi làm như thế nào để tôi có thể trở nên thành công như anh ấy? So I started to ask myself. Thế nên là tôi bắt đầu hỏi bản thân tôi. We have a lot of motivational speakers, they are multi-millionaire, they come in every day and talk to a lot of our sales people. Chúng tôi có rất là nhiều những cái người thành công, rất là nhiều những cái người đa triệu phú, người ta đến những cái hội thảo, những cái nhờ chúng tôi để tổ chức cái hội thảo để mỗi ngày và người ta diễn thuyết. Actually, do they learn anything? Nhưng mà xong tôi mới đặt ra một câu hỏi rằng là liệu những cái người học đấy người ta có học được cái gì hay không? Yes, we want them to be motivated, you know, and go for the year, you know, chase after MDRT and then get the result. Đúng vậy, tất nhiên là chúng tôi cũng muốn những cái người học người ta được truyền động lực, người ta trở nên thật là mạnh mẽ, người ta đi ra ngoài kia và đuổi theo cái giấc mơ của người ta. Everybody out there talks about successes. Và rất là nhiều người ở đó người ta nói về cái sự thành công. But actually, there's really, how do we learn from successes? We only get motivated, we don't exactly learn. Làm như thế nào để chúng ta có thể là học được từ cái sự thành công đó? So I started asking myself. Thì liệu cái việc là chúng ta học được những cái truyền động lực đấy chúng ta có trở nên thành công hay không? Thế nên là tôi mới bắt đầu hỏi bản thân mình. When a person becomes successful? Khi mà một người trở nên thành công. What actually happens before a person becomes successful? Vậy thì cái gì nó thực sự diễn ra trước khi mà cái người đấy nó trở nên thành công? So I want to ask yourself questions. Thế nên là tôi mới muốn hỏi bản thân tôi một câu hỏi. You can comment. Và các bạn có thể comment. To become successful. Để có thể trở nên thành công. Or when you see a person becoming successful. Hoặc là mình nhìn thấy một người trở nên thành công. Actually, what happened before that? Vậy thì cái gì nó thực sự diễn ra ở đằng trước nó? Can you answer me, you know? Bạn có thể trả lời tôi được không? What actually happens before a person becomes successful? Cái điều gì nó thực sự diễn ra trước khi mà người ta trở nên thành công? Mindset, confidence, what else? Attitude. All right. Payment, knowledge. Okay. Good. Thank you. Now, we got to start thinking about this actually, you know. Thực sự là chúng ta cần phải bắt đầu nghĩ về cái điều này. Because every day you are
listening to people like us that talks about how we get our millions. Bởi vì là mỗi ngày các bạn lắng nghe những cái người như chúng tôi nói về cái việc mà chúng tôi kiếm được hàng triệu đô như thế nào. We really got to start thinking about what exactly happened before a person becomes successful. Thì chúng ta cần phải biết thực sự rằng cái điều gì nó diễn ra trước khi mà một người trở nên thành công. Actually, I found out that in order for a person to become successful, what happened before that is confidence. Vậy thì tôi mới nhận ra một điều rằng là cái điều gì nó khiến cho một người trở nên thành công, mà trước khi mà cái người đó thành công ấy thì cái điều gì nó diễn ra, đó chính là cái sự tự tin. The confidence to become successful is very important. Cái sự tự tin để có thể trở nên thành công cực kỳ là quan trọng. Then I want to ask you one more question. Vậy thì tôi muốn hỏi bạn một câu hỏi nữa. What makes a person confident? Vậy thì cái điều gì nó khiến cho một người tự tin? Can you share with me? Bạn có thể chia sẻ với tôi được không? What exactly make a person become confident? Cái điều gì nó thực sự là khiến cho một người trở nên tự tin? Anyone can answer? Có ai có thể trả lời giúp tôi? Hope that all of you can participate. Knowledge, okay, fine. What else? Education, knowledge, that's true. Skill, okay. Đúng vậy, kiến thức và kỹ năng rất là quan trọng. Dreams, good. Skill, okay, good. Now, today, I'm going to discuss about this. Và đúng vậy, ngày hôm nay tôi sẽ có thể là thảo luận về cái điều này. We can talk about all the millionaires in the world. Chúng ta có thể là nói về rất là nhiều những cái nhà triệu phú ở trên thế giới. I think the key is to become successful, to be confident. Và tôi nghĩ rằng là cái chìa khóa đó chính là sự tự tin. So today we're going to discuss what is it that makes us confident in order for us to become the next millionaire. Vậy thì bây giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ thảo luận với nhau rằng cái điều gì nó khiến cho chúng ta tự tin để chúng ta có thể trở thành triệu phú. So now today I want you to remember the number 25. Và ngày hôm nay tôi muốn các bạn nhớ về một cái con số 25. Yeah, 25. Hãy nhớ rằng hôm nay chúng ta có con số 2 và 5. In Vietnam they call it high five. Và ở Việt Nam thì chúng ta cũng có thể gọi nó là high five, có nghĩa là 2 năm. So when we say high five, khi mà chúng ta nói rằng yes. high five, so it's 25. Your Vietnamese say high five. Có thể là ở trong tiếng Anh thì có thể gọi là 25, có nghĩa là 2 năm, và ở trong tiếng Việt ấy thì các bạn có thể gọi là high five. So I want to start off the day making sure that we all remember this number called 25, high five. Thế nên là tôi muốn bắt đầu một cái ngày mới để các bạn thực sự là nhớ cái con số này, high five. Yeah. So with this in mind, let's discuss what it takes for a person to become confident, to become successful and become a millionaire. Vậy thì bây giờ hãy cùng thảo luận với nhau rằng là làm như thế nào để con người có thể trở nên tự tin, sau đó trở nên thành công và trở nên thành một cái người triệu phú. And this is truly coming from what I found out over the years. Tôi thực sự là đã tìm ra những cái này trong rất là nhiều năm. You know that it takes me many years to truly believe that I'm confident enough. Nó đã tốn của tôi cực kỳ là nhiều năm để tôi có thể nhận ra một điều rằng là tôi tự tin đủ. A lot of people pretend to be confident, but they never succeed. Rất là nhiều người ta muốn là trở nên người ta định là người ta sẽ có ý định là trở nên tự tin, nhưng mà người ta không bao giờ thành công. They pretend that they are very rich. Và người ta giả vờ rằng là người ta quá là giàu. But they are very poor, no? Nhưng mà thực sự là người ta không có giàu đâu, người ta I think that the most important things about life to become successful, success is different from one to another. Và tôi mới nhận ra một cái điều rằng là ở trong cuộc sống để mà chúng ta thành công thì trước hết cái sự thành công nó khác từ bạn, nó khác từ tôi. So the whole 21 day program, so I'm going to focus on business, all right, and work. Thế nên là ở trong cái chương trình 21 ngày này chúng ta sẽ tập trung vào kinh doanh, tập trung vào làm việc. And we all know that life is not just about success, it's how much failure we go through to get to our success, the point of success. Bên cạnh đó thì ở trong cái cuộc sống của chúng ta không chỉ là những cái sự thành công mà còn những cái sự thất bại mà chúng ta đi qua để có thể trở nên thành công nữa. Yeah, and that's a fact because that is what it takes. What is the things that we need to do before we become confident? Vậy thì đấy chính là một cái sự thật. Đâu là những cái thứ mà chúng ta cần phải làm trước khi mà chúng ta trở nên thành công, trước khi mà chúng ta làm để chúng ta có thể tự tin. Yes, incidentally, this program is organized by Startup Educations and Voices of Sales from Singapore. That's my company. Và cái chương trình này đã được tổ chức bởi Startup Education và Voices of Sales, công ty của tôi ở Singapore. Yeah.
And of course, sponsored by CôNG. Và bên cạnh đó được tài trợ bởi CôNG. Okay, let's get on to it. Vậy thì cùng đi vào cái bài học của chúng ta ngày hôm nay. What I call it, what are the 5 success resources that we need to help us to be confident every time? Vậy thì tôi gọi rằng là cái điều gì nó là những cái yếu tố để giúp chúng ta xây dựng được cái sự tự tin. I call it high five. Alright, 5. Và tôi gọi cái điều đó là high five. That is your confident builders. Có nghĩa là cái yếu tố xây dựng sự tự tin của các bạn. So I hope that you all can think about this confident 5 success resources that will help you to build your confidence along the way. Vậy thì tôi muốn các bạn nghĩ về 5 cái yếu tố để giúp các bạn xây dựng được cái sự tự tin. The first, these are the 5 success resources that we got to build every other day. Đây chính là 5 cái nguồn lực mà chúng ta sẽ xây dựng được cái sự tự tin mà chúng ta phải rèn luyện và chúng ta phải xây dựng nó qua mỗi ngày. The first one is professional intelligence. Cái đầu tiên đó chính là cái trí tuệ chuyên nghiệp. Second one is your financial intelligence. Và cái thứ hai đó chính là cái trí tuệ tài chính. Third one is entrepreneur intelligence. Và cái thứ ba đó chính là trí tuệ kinh doanh. And the fourth is the support. Cái thứ tư đó chính là sự hỗ trợ. Fifth being health. Và cái thứ năm đó chính là phải khỏe. So I'm going to go through with you this systems of 5 sure. Thế nên là tôi sẽ đi qua cho các bạn cái hệ thống của 5 sure, có nghĩa là 5 cái sự chắc chắn. After that young salesperson came to me and confronted me that, look here, does Holy Speaker really helps me to become successful? Vậy thì sau khi mà cái người trẻ đấy, người ta đến với tôi, đứng trước mặt tôi và người ta nói với tôi rằng là liệu rằng là cái người đấy nó có giúp chúng ta trở nên thành công. I started to speak about 5 sure for many years. Thì tôi đã bắt đầu là nói chuyện với các bạn, nói chuyện với rất là nhiều người về 5 cái sự thành công, 5 cái nguồn lực hỗ trợ sự thành công 5 sure. Yeah, I used to train people about all this stuff. Tôi thường là đi diễn thuyết, tôi thường là đi đào tạo người ta về những cái này. So I hope that today, within that 1 hour, I can share with you this 5 sure. Và tôi hy vọng rằng ngày hôm nay chỉ trong vòng 1 giờ mà tôi có thể chia sẻ với các bạn về 5 cái sự chắc chắn này. Now, first sure. Và cái sự chắc chắn đầu tiên, that will be professional intelligence. đó chính là cái trí tuệ chuyên nghiệp của chúng ta. You know that people are educated. Và các bạn biết được rằng là khi một con người được giáo dục, but if they don't apply education in the real world, it's just a piece of paper. Nhưng mà nếu mà người ta không thể nào mà áp dụng được những cái gì mà người ta học vào trong cái cuộc sống thực tế, thì những cái đó nó chỉ là như những cái mẩu giấy vụn mà thôi. It is a waste paper, isn't it? Nó là những cái mẩu giấy mà chúng ta thừa thãi. Now it is proven that over the years, nó đã được chứng minh rằng là qua rất là nhiều năm, all these successful that you see here, tất cả những cái người thành công mà các bạn thấy ở đây, from Bill Gates to Mark Zuckerberg to so many of them that you are familiar with here. Và từ những cái người như là Bill Gates hoặc là Mark Zuckerberg, rất là nhiều người các bạn có thể thấy rằng là người ta là những cái tên quen thuộc. You know, the Steve Jobs, all that, they never finished their studies, no? Và kể cả Steve Jobs hoặc là những cái người nào ở trong cái số này thì họ đều chưa kết thúc cái trường đại học của họ. And why do they still becoming a millionaire, multi-millionaire? Nhưng mà tại sao người ta vẫn lại trở thành những cái nhà triệu phú mà người ta còn là những cái nhà đa triệu phú cơ? And all these people that you see here, it's not new to you. Every day you hear of them. Và những cái người này thì thực sự là không có mới gì, mỗi ngày các bạn đều có thể nghe về họ. So I realized that it's never about the educations that you have. Và tôi mới nhận ra một cái vấn đề rằng là nó không nằm ở cái vấn đề là ở cái sự giáo dục mà bạn có. Just for your information, I had only my degree at the age of 27. Và tôi nói với các bạn một cái bí mật, đó chính là tôi chỉ có đạt được cái bằng của tôi cho đến cái độ tuổi là 27 mà thôi. I only had an engineering diploma. Và cái thời đó là tôi mới có được một cái bằng về kỹ sư. It's only when I started to make it in life, I got more time, then I beginning to take my degree, yeah? Và sau đó là khi mà tôi đã làm được một cái điều gì đó ở trong cái cuộc sống rồi, thế nên là tôi có thời gian để tôi có thể là hoàn thành được cái bằng. Because I never believed that actually life is just not about studying. Bởi vì là tôi tin được rằng cái cuộc sống của chúng ta nó không chỉ là vấn đề về học tập đâu. It's really about working really hard. Mà nó còn là cái việc mà chúng ta thực sự là làm việc chăm chỉ. And look at all these people. It's not about qualification. It's not about education. It's not about those things.
that we have degree, we have got doctor, we got master that will make us successful. Vậy thì hãy nhìn vào những cái người này đi, nó không phải là cái sự giáo dục, nó không phải là những cái bằng cấp, nó không phải là những cái bằng thạc sĩ hay là bằng giáo sư. Education is about applying our education in the real world. Mà cái sự giáo dục ở đây nó phải được gọi là giáo dục khi mà chúng ta thực sự là áp dụng được nó vào trong cái đời sống thực tế. So let me go through this whole ideas about professional intelligence. Vậy thì để tôi đi qua cho các bạn cả cái ý tưởng của chúng ta về cái trí tuệ chuyên nghiệp. You know that I feel that in all our life. Và các bạn biết không, tôi tin được rằng ở trong cái cuộc sống của chúng ta, some of you are right. It all begins with a dream. Và tất cả một số người các bạn đã đúng, tất cả nó đều bắt nguồn từ cái ước mơ, cái giấc mơ của chúng ta. I still remember that when I was younger then. Tôi vẫn còn nhớ rằng khi mà tôi còn trẻ, coming from a very poor family. Tôi đến từ một cái gia đình rất là nghèo. Every day I get into the bus. Và mỗi ngày khi mà tôi ngồi ở trên cái chiếc xe buýt, I look at the road. Thì tôi mới nhìn ra ngoài đường. You know, Singapore at that time, like you all grow very fast. Và các bạn biết không, cái Singapore ở cái thời đấy giống như các bạn bây giờ phát triển rất là nhanh. We see beautiful car driving past me. Tôi nhìn thấy những cái chiếc xe hơi cực kỳ là đẹp nó lái qua tôi. So I was dreaming to myself. Thế nên là tôi có cái giấc mơ. One day I'm going to drive the Jaguar. Một ngày nào đó tôi sẽ được lái cái chiếc xe Jaguar. You see, in all millionaire, it begins with a dream. Vậy thì các bạn thấy đấy, tất cả những cái nhà triệu phú nào nó cũng đều bắt nguồn từ một cái giấc mơ. The trouble is that some people don't even dare to dream. Và cái vấn đề nó xảy ra ở đây khi mà một số người ta thậm chí còn không dám ước mơ. You know that we got to dream. Và các bạn biết không, chúng ta phải mơ. There's always a saying that I always used to say that you can think big. Như là tôi đã thường nói rằng bạn có thể là suy nghĩ lớn. But the problem is, can you start small? Nhưng mà cái vấn đề ở đây là liệu bạn có thể là bắt đầu nhỏ hay không? And today in the world like this, things are moving so fast, no? Và ở trong cái thế giới ngày nay mọi thứ nó chuyển động rất là nhanh. We really got to do it fast. Thì chúng ta cần phải hành động thật là nhanh. Think big, start small, act fast. Và chúng ta suy nghĩ lớn, hành động nhỏ và hành động nhanh. Suy nghĩ lớn, bắt đầu nhỏ và hành động nhanh. Yeah. So once we are able to have a big dream. Và khi mà chúng ta đã có thể có một cái giấc mơ thật là lớn rồi. You know that we need to convert it into inspiration. Chúng ta cần phải chuyển đổi nó thành một cái thứ gì đó nó truyền cảm hứng, nó cảm hứng của chúng ta. What is vision? Vậy thì cái tầm nhìn của mình nó là cái vision gì? Is like something in front of you that you can see, a vision. Cái tầm nhìn ấy nó là một cái thứ gì đó ở trước mặt các bạn mà các bạn có thể nhìn thấy. Like you are able to see a big car in front of you, no? Ví dụ như là bạn có thể nhìn thấy một cái chiếc xe hơi lớn ở trước mặt bạn. The kind of success that you want in front of you. Là cái chiếc xe hơi của cái sự thành công mà các bạn nhìn thấy nó đang ở trước mặt bạn. You look at the visions of your life and it excites you. Và bạn nhìn vào cái tầm nhìn của các bạn, nhìn vào cái giấc mơ đó và sau đó là nó truyền cảm hứng cho chúng ta để hành động. You know, when I was young, và các bạn biết không, khi mà tôi còn trẻ, I'm very determined to become rich. Tôi cực kỳ là quyết tâm để có thể trở nên giàu có. Because during that time I hated my relatives to look down on my parents. Bởi vì là ở trong cái thời điểm đó tôi cực kỳ là ghét cái người họ hàng của tôi khi mà người ta nhìn xuống cái cha mẹ của tôi. So it is true that from young I'm really dying to become rich. Thế nên là khi mà tôi còn trẻ, tôi cực kỳ là quyết tâm trở nên giàu có. That is the reason why I choose sales. Đấy là lý do tại sao mà tôi chọn cái ngành bán hàng. That is the reason why I wanted to be in a business of myself. Đấy là lý do tại sao mà tôi muốn làm kinh doanh. And I choose to write my own paycheck. Và tôi quyết định rằng là tôi chọn cái con đường mà tôi sẽ biết nên là tôi làm được bao nhiêu thu nhập hàng tháng. So the vision must be very clear to us. Thế nên là cái tầm nhìn phải cực kỳ rõ ràng với chúng ta. What is our purpose of life? Bên cạnh đó thì đâu là cái mục tiêu ở trong cuộc sống? Maybe when I was young, my purpose of life is to become multimillionaire. Có thể là khi mà tôi còn trẻ thì cái mục tiêu của tôi đó chính là trở thành đa triệu phú. But as we change and as we get older, nhưng mà khi mà chúng ta dần già đi, we started to look for something else. Chúng ta bắt đầu tìm kiếm một số những cái thứ gì khác. So what is your purpose of your life? Vậy thì đâu là cái mục tiêu ở trong cuộc sống của các bạn? We all can become rich. Tất cả chúng ta đều có thể trở nên giàu có. How we become rich is very important. Và cái cách mà chúng ta trở nên giàu có mới là cái điều quan trọng. We can cheat people to become rich. Chúng ta có thể lừa lọc người khác để có thể trở nên giàu có. We can do the right thing to get there. Hoặc là chúng ta có thể là làm những cái điều đúng đắn để có thể đến được. We all just got to believe that life is got to take a long shot. Chúng ta
phải tin rằng là cái cuộc sống của chúng ta, khi mà chúng ta muốn làm gì thì nó cần có thời gian. And I used to say that, look here, the most important thing every time you got to ask yourself. Và tôi thường nói rằng là hầu hết thời gian các bạn cần phải tự hỏi bản thân mình. What is our strength? Đâu là cái điểm mạnh của mình? What is our weaknesses? Đâu là cái điểm yếu của mình? What is the opportunities surrounding us? All of us are different. Đâu là những cái cơ hội ở xung quanh chúng ta, tất cả chúng ta đều khác nhau. And what is the threats? Bên cạnh đó thì đâu là những cái thách thức? I tell you that this is a very important exercise that we all got to do. Và tôi nói với các bạn rằng đây là một cái bài tập cực kỳ quan trọng mà tất cả chúng ta đều cần phải làm. We got to be really honest with ourselves. Chúng ta phải thực sự là thành thật với bản thân. Success are different from one person to the next person. Cái sự thành công của người này và sự thành công của người kia nó là khác nhau. So is SWOT analysis. Hãy đưa cho chúng tôi thấy những cái phân tích SWOT của các bạn. My strength is different from yours. Cái điểm mạnh của tôi khác với điểm mạnh của bạn. My weakness is different from yours. Kể cả điểm yếu của tôi cũng khác điểm yếu của bạn. And if we look around us, và khi mà chúng ta mới nhìn xung quanh chúng ta, the opportunity is different around us. Kể cả những cái cơ hội của chúng ta nó cũng khác nhau. When I went into the sales business, khi mà tôi đi vào trong cái ngành bán hàng, nobody believed that I can do it. không có ai tin rằng tôi có thể làm được cái điều đó. But I saw that when I walked on the street, nhưng mà tôi nhìn thấy rằng khi mà tôi đi ra ở ngoài đường, there were so many people that I can sell to. có quá là nhiều người ở ngoài kia mà tôi có thể bán hàng cho họ. Who is going to stop me from going to everyone and talk to them about insurance? Ai là cái người mà sẽ ngăn cản tôi để có thể đi từ người này cho đến người kia để có thể nói về bảo hiểm cơ chứ? Who is going to stop me from knocking door to door? Ai là cái người ngăn cản tôi đi gõ cửa mỗi ngày? Who is going to stop me when you say no to me, I talk to another new person? Ai là cái người mà ngăn cản tôi khi mà một cái người nào đó nói không với tôi thì tôi đi tìm những cái người mới? So to me, these are opportunity around us, around me, tất those cả những days. cái đó ấy, đối với bản thân tôi nó là những cái cơ hội. And for you, may be different. Nhưng mà có thể với các bạn thì cái cơ hội của các bạn ở xung quanh các bạn nó khác. So what I meant is this, that we all need to understand that what is our X factors. Vậy thì cái điều gì tôi muốn nói ở đây đó chính là chúng ta cần phải hiểu về cái nhân tố bí ẩn của mình. X factors is when you got to focus on your strength and your opportunities to get your X Cái factors. nhân tố bí ẩn ở đây có nghĩa rằng là các bạn cần phải tập trung vào cái điểm mạnh cũng như là cái cơ hội của các bạn để có thể ra được cái nhân tố bí ẩn. So I think life is very simple. Thế nên là tôi nghĩ rằng là cái cuộc sống nó cực kỳ là đơn giản. Just use my strength. Chỉ cần là sử dụng cái điểm mạnh của chúng ta. I'm a sportsman. Tôi là một cái người chơi thể thao. I train very hard. I want to win the game. Tôi tập luyện cực kỳ là chăm chỉ và tôi muốn chiến thắng cái cuộc chơi. The world is my opportunity. Và cả thế giới ngoài kia nó là cái cơ hội của tôi. That when I walk out of the house, there are so many people at the bus stop, in the factories, and in the food court. Và khi mà tôi đi ra ngoài kia, tôi đi từ nhà tới nhà thì những cái trạm dừng xe buýt, những cái nhà máy, tất cả những cái đó nó đều là cơ hội của tôi. All I need to do is to open up my mouth and ask. Và những cái gì mà tôi cần phải làm đó chính là tôi chỉ cần mở miệng ra và hỏi. You know that I got a very important discipline in my life. Và các bạn biết không, tôi có một cái sự kỷ luật cực kỳ quan trọng ở trong cuộc sống của tôi. I know that whenever I do something related to people. Tôi biết được rằng khi mà tôi làm một cái thứ gì đó mà nó liên quan đến con người. Example, when I sell. Ví dụ như là khi tôi bán hàng chẳng hạn. I remember the power of 2. Thì tôi mới nhớ được, tôi vẫn cứ nhớ cái sức mạnh của con số 2. I need to see 2 persons a day minimum. Tôi ít nhất là tôi phải gặp được 2 người mỗi ngày. Yeah, that's what I need to do. Thì đấy là những cái gì mà tôi cần phải làm. Of course, when I was younger then, và tất nhiên là khi mà tôi còn trẻ, I was so crazy about doing 1 sales per day. Tôi cực kỳ là điên cuồng, tôi đuổi theo cái mục tiêu rằng là 1 sale mỗi ngày. So I'll keep on going for the rest of the day until I get a very clear sales. Thế nên là tôi cứ liên tục làm việc cho đến khi nào mà tôi đạt được cái mục tiêu đấy thì thôi. So I feel that these are very important. All of us are different. Thế nên là tôi mới cảm thấy được rằng là những cái điều này nó rất là khác nhau. Tất cả chúng ta đều cực kỳ khác nhau. Do we set goals? Và bên cạnh đó thì liệu chúng ta có thiết lập mục tiêu hay không? We can have all the dream. Chúng ta có thể là có rất là nhiều những cái giấc mơ. The right value system. Chúng ta có thể là có cái hệ thống giá trị đúng. But if we don't have a goal, nhưng mà nếu mà chúng ta không có được một cái mục tiêu, anywhere go mà, thì chúng ta có thể là đi từ đây đi sang chỗ khác, chúng ta không thể có một cái đích đến nhất định. So I used to remember that every morning, and in fact up till today, every morning is very important to me. Và tôi mới thường nói với bản thân mình rằng là mỗi cái buổi sáng, kể cả cho đến cái ngày hôm nay ấy, thì mỗi cái buổi sáng nó đều cực kỳ quan trọng đối với make tôi. Sure that every morning I know exactly what I need to do for the rest of the day. Tôi đảm bảo được rằng là mỗi cái buổi sáng là tôi cần phải biết được rằng trong cái phần còn lại của ngày tôi cần làm cái gì.
taking actions. Tôi hành động. And you know that taking action is not just about taking actions. Và các bạn có biết rằng cái việc chúng ta hành động nó không chỉ là hành động thôi. Own the goals that we have. Mà chúng ta phải làm chủ cái mục tiêu mà chúng ta đặt ra. I think we all know very well that there won't be any result until we become disciplined. Và tôi biết được rằng các bạn cũng hiểu được một điều, nó không có cái gì có thể xảy ra cho đến khi mà chúng ta đạt được cái sự kỷ luật. Are we responsible to review and monitor our results? Liệu rằng chúng ta có chịu trách nhiệm cá nhân để có thể là xem lại và giám sát cái kết quả của mình. And in life, when we become successful, và ở trong cuộc sống khi mà chúng ta trở nên thành công, I tell you that one of the regrets that I have in my life, mà một trong những cái thứ mà tôi có ở trong cái cuộc đời của tôi. When I was young, I become successful very early. Khi mà tôi còn trẻ, tôi trở nên thành công rất là sớm. I remember that I got so much money being an insurance man. Tôi vẫn còn nhớ rằng khi mà tôi làm bảo hiểm ấy, tôi có rất là nhiều tiền. I was involved in property, you know, I speculate properties. I do a lot of big shares. I involved in some of the businesses and so on. Và tôi đã đầu tư vào bất động sản, tôi đã chơi cổ phiếu, tôi đã làm rất là nhiều, tôi đã tham dự vào rất là nhiều những cái doanh nghiệp. Because I was very young. Bởi vì là cái thời đấy tôi rất là trẻ. Alright, I can make a lot of money. Và tôi có thể kiếm được rất là nhiều tiền. People that know me don't want to buy from me. I say never mind. I go to the street and look for people to buy from me. Nhưng cái người mà biết tôi và người ta không mua từ tôi thì tôi nói rằng là không có gì lo lắng cả, tôi đi ra ngoài đường và tôi tìm những cái người mua từ tôi. And having to succeed quite early in my life. Và bởi vì là tôi thành công khá là sớm ở trong cuộc đời của mình. To be honest with you, I only got one regret. Và I only feel sad that I didn't do something very important. Và tôi mới thực sự là tôi cảm thấy rất là buồn bởi vì là tôi không có làm một cái điều quan trọng. Is to find a mentor. Đó chính là tìm một cái người mentor. I kind of feel that actually today, if I got a mentor, I could be even better. Và tôi mới cảm thấy rằng là nếu mà cái ngày đó tôi mà có một cái người mentor, thậm chí tôi còn trở nên tốt hơn. The problem is that when we are young, we are so powerful. We speak on stage in front of thousands of people. We even think that we need someone to help us. Bởi vì là khi mà chúng ta còn trẻ, khi mà chúng ta làm cái thứ gì đó, chúng ta đứng trước bục diễn thuyết trước nhiều người, tất cả những cái việc đó chúng tôi không nghĩ đến cái việc mà chúng ta cần một cái người giúp đỡ chúng ta. So I realized something. Thì tôi mới nhận ra một số. The more successful we are, the more that we need someone to help us alone. Rằng là chúng ta càng trở nên thành công thì chúng ta càng cần một cái người để có thể giúp đỡ chúng ta. Because success is a very lonely world. Bởi vì thực sự cái sự thành công nó là một cái thế giới cực kỳ là cô độc. It's just like life. Nó giống như kiểu là cuộc sống ấy. There are a lot of people struggling at the bottom. Cực kỳ là nhiều người ta đang bị mắc kẹt ở cái phần bên dưới. There are only a few up there in the top of the mountain. Chỉ có một vài người mà người ta leo đến cái đỉnh của núi mà thôi. But since there's only a few, it's actually very lonely up there. Thế nên là không có quá nhiều người ở trên đỉnh của núi, chỉ có một vài người thôi, thế nên là ở trên đấy nó rất là cô đơn. There's a saying that success in the middle is as good as failure. Và nhiều khi chúng ta nói rằng là cái sự thành công ở trong cái phần giữa ấy, nó là một cái sự tốt, một cái cực kỳ là vui của cái sự thất bại. So in life, you either stay at the bottom or on the top. Vậy thì ở trong cái cuộc sống ấy, các bạn muốn rằng là các bạn ở cái phần bên dưới hay là các bạn muốn ở cái phần bên trên? If you stuck in the middle, nếu mà các bạn bị mắc kẹt ở cái phần ở giữa, like when COVID crisis strike, you gone. Ví dụ như thế thì khi mà cái khủng hoảng Covid nó đến, if you are at the bottom, your lifestyle is quite low. Nếu mà các bạn ở bên dưới thì cái cuộc sống của các bạn, cái phong cách sống của các bạn nó khá là thấp. Yeah, but when you are very rich, you don't care. Nhưng mà khi mà chúng ta quá là giàu thì chúng ta không quan tâm. So that's the reason why I believe that if I want to do it again, I just want to get up to the top. Thế nên là khi mà tôi mới nhận ra một điều rằng là nếu mà tôi muốn làm cái điều gì đó thì tôi luôn luôn muốn đi lên trên cái đỉnh. So yes, one of the regrets that I have is that when I'm successful, the more that I need a mentor. Và một trong những cái điều tôi nhận ra đó chính là khi mà tôi trở nên thành công thì tôi lại càng cần một người mentor hơn nữa. You know, the mentor are somebody that already been there successful. Và cái người mentor là cái người mà người ta đã ở đó, người ta đã thành công rồi. They give us idea. Người ta đưa cho chúng ta những cái ý tưởng. They give us inspiration. Người ta đưa cho chúng ta những cái sự cảm hứng. They give us idea to keep us on track. Người ta đưa cho chúng ta những cái ý tưởng để có thể là khiến chúng ta đi được đúng đường. Yeah, so these are people that we got to look up to make sure that they don't need to spend a lot of time with us. Và đây là những cái người mà người ta không cần dành quá là nhiều thời gian với chúng ta. They are experienced enough to tell us, says that look here, stay on track, be disciplined. Và những cái sự kinh nghiệm ở trong chúng ta nói với chúng ta rằng là phải đi đúng hướng và thực sự là kỷ luật.
So this is our first sure. Vậy thì đây chính là cái sự chắc chắn đầu tiên của chúng ta. There is professional intelligence. Đó chính là cái trí tuệ chuyên nghiệp. So everyone okay? Vậy thì các bạn có ok không? Now give me a 25 if you're okay. High five if you're okay. Hãy đưa cho tôi số 25 nếu mà bạn ok, high five với tôi. Yeah, all right, 25, Okay, very important. Let's start off with professional intelligence. Vậy thì cái này cực kỳ là quan trọng. Chúng ta bắt đầu với cái trí tuệ chuyên nghiệp. All right, we need to stay on track and make sure that you all would be able to pick up some system from me, Và chúng ta cần phải đi đúng hướng và có thể rằng là hy vọng các bạn có thể tìm kiếm một số những cái hệ thống từ tôi. Now the second one is financial intelligence. Và cái thứ hai đó chính là cái trí tuệ tài chính. This is always the one that actually fear us. We can have a lot of money. Và đây là một cái thứ thực sự là dễ thất bại, dễ nhiều người không có, kể cả chúng ta có rất là nhiều tiền nhưng mà chưa chắc chúng ta đã có cái thứ này. But we don't have the financial intelligence to manage our money. Kể cả là khi chúng ta có nhiều tiền nhưng mà chúng ta không có cái trí tuệ tài chính để có thể là quản lý được cái tiền bạc của mình. You know that in life there's a saying go. Và các bạn có biết không, ở trong cái đời sống của chúng ta nó có được những cái câu nói cực kỳ là quan trọng. And I believe this. Và tôi cũng tin vào cái điều này. We never become rich by working. Chúng ta không bao giờ trở nên giàu có bằng cái việc là chúng ta làm việc. Working gives us the standard of living. Và cái sự làm việc ấy nó khiến cho chúng ta có được một cái mức sống cơ bản ở trong đời sống. I can earn $10,000 a month. Tôi có thể là kiếm được khoảng 10.000 đô mỗi tháng. So if every month I got 10,000, I'll probably spend a lot using the 10,000. Và thường ấy khi mà ví dụ như là tôi có khoảng 10.000 đô mỗi tháng ấy thì tôi biết được rằng như thế nên là tôi đã tiêu xài rất là nhiều. We become rich by investing. Nhưng mà hãy nhớ rằng chúng ta trở nên giàu có bởi vì cái sự đầu tư. So there's this 8 very important rules of my life. Thế nên là cái này nó có là một cái phần cực kỳ quan trọng, một cái quy tắc cực kỳ quan trọng ở trong cái cuộc sống của tôi. And that is always number one. Spend within our means. Và cái quy tắc đầu tiên đó chính là không có tiêu nhiều hơn những cái số tiền mà mình có. We cannot spend future money. Chúng ta không thể nào mà tiêu xài những cái tiền của tương lai. We must spend within what we can afford to. Chúng ta cần phải tiêu xài cho những cái gì mà chúng ta có thể chi trả cho nó. A lot of people take a lot of loans. Và rất là nhiều người ta nợ nhiều lắm. And look at a situation like this. Và hãy thử nhìn vào những cái tình huống như bây giờ. When the banks is chasing after you. Khi mà những cái ngân hàng người ta bắt đầu là đuổi theo bạn. So it is okay to always spend within the means. Thế nên là hãy luôn luôn đừng có tiêu nhiều hơn những cái số tiền mà mình có. If you make 10 million Vietnam dong. Nếu mà bạn làm được 10 triệu Việt Nam đồng. Try to spend within the 10 million. Hãy cố gắng để có thể tiêu xài ở trong con số đấy thôi. I think that is very important to start with. Vì cái đầu tiên để có thể bắt đầu ấy thì tôi nghĩ rằng cái điều này cực kỳ When quan we trọng. start owning people money, take loans from a lot of people, this is where the stress is. Và khi mà chúng ta mới đi mượn tiền của người khác, khi mà chúng ta nợ tiền của người khác thì đây chính là cái lúc mà chúng ta có rất là nhiều những cái sự áp lực. I still remember a friend of mine. Và tôi vẫn nhớ có một cái người bạn của tôi. You know that he's so broke. He's so broke and so poor. Và anh ấy cực kỳ là nghèo, anh ấy cực kỳ là cần tiền. That he don't even have money to go out. Anh ấy còn không cả có tiền để có thể đi ra bên ngoài. So when he has got no money to go out, he cannot work. Và khi mà anh ấy không có tiền để ra ngoài thì anh ấy thậm chí còn không thể nào mà làm việc. When he cannot work, it got worse and worse every day. Và khi mà anh ấy không thể làm việc ấy thì nó càng ngày càng trở nên tệ hơn. Until one point that is so bad that he just cannot pick it up again anymore. Và cho đến một cái thời điểm ấy nó cực kỳ tệ, cho đến cái khi mà anh ấy không thể nào mà anh ấy chịu được nữa. So it is so important that you save first and to spend. Thế nên là nó cực kỳ là quan trọng khi mà chúng ta tiết kiệm trước và sau đó chúng ta tiêu xài sau. Đấy là cái quy tắc thứ hai của chúng ta. When I was young, I really learned this thing very well. Và khi mà tôi còn trẻ thì tôi học được cái điều này. Because I used to make sure that I have got about 20 to 30% set aside. Bởi vì rằng là khi mà tôi làm ra một số tiền ấy, tôi luôn luôn đảm bảo rằng tôi sẽ có khoảng 30% cho đến 40% tôi để dự trù. And I like the Vietnam banking system. Và tôi thích cái hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Because every time in your bank account you can fix up your saving. Bởi vì là ở bất cứ khi nào ấy, ở trong cái tài khoản ngân hàng của các bạn thì các bạn cũng có thể thiết lập được cái tài khoản tiền gửi. So I tell you what I always do. Và tôi nói với các bạn những cái gì mà tôi luôn làm. My income is always going up. Cái thu nhập của tôi nó luôn luôn là tiến lên, đi lên. So every time it goes up, I'll take out percentage to put into fixed deposit. Thế nên là mỗi cái lần mà nó đi lên ấy là tôi đưa một cái số tiền nhất định vào trong cái ví tiền gửi của tôi. Of course, for me, I'm an insurance man. Và tất nhiên đối với tôi là một cái người bảo hiểm. And every time I got more money, I put in more money, save. Và khi mà tôi có càng nhiều tiền thì tôi lại càng đặt nhiều tiền vào trong cái tài khoản tiền gửi của tôi, nó lại càng an toàn hơn. So I still remember that every 6 months I will change car. Và tôi vẫn nhớ rằng cái thời đó cứ 6 tháng tôi lại đổi cái xe hơi một lần. I'll take the money and buy car. Tôi sẽ đi ra lấy cái tiền đó và tôi sẽ mua cái xe hơi của tôi. After a while, I get bigger and bigger. I take the money and buy house. Và nhiều lần nó cứ như thế, nó cứ dần dần dồn lại. Tôi có được những cái số tiền lớn hơn và sau đó tôi lấy để tôi mua nhà. So I have this discipline to make sure that I save about 20 to 30% of my income every month whenever I have extra. Thế nên là tôi có một cái sự kỷ luật rằng là tôi sẽ lấy ra khoảng 20 đến 30% cái thu nhập của tôi để tôi có thể là tiết kiệm khi mà tôi có được những cái khoản thêm. Because I believe in law of compounding. Bởi vì tôi tin vào cái quy luật lãi kép. Do you know that actually, I don't know whether you all heard about this rule 72. Và tôi không biết là các bạn đã nghe về một cái quy tắc gọi là quy tắc của 72 chưa? The idea is very simple. Cái ý tưởng cực kỳ là đơn giản. If I save 1,000 a month, và nếu mà tôi tiết kiệm khoảng 1.000 đô một tháng, how many months does it take for me to double my 1,000 to 2,000? Bao nhiêu tháng ấy thì nó tốn của tôi để tôi có thể là gấp đôi cái số tiền của tôi lên, ví dụ từ 1.000 đô cho đến 2.000 đô chẳng hạn. What you need to do is very simple. Nhưng cái gì các bạn cần làm cực kỳ là đơn giản. You look at how much the bank is offering you. Các bạn thử nhìn xem là cái lãi suất hàng tháng mà cái ngân hàng trả cho bạn là bao nhiêu. You just use 72 divide by the interest rate. Và các bạn chỉ cần lấy là 72 chia cho cái tỷ lệ về lãi suất. Example, you have got $1,000 to save. Ví dụ như là bạn có 1.000 đô chẳng hạn để có thể là bỏ vào ngân hàng. And then you have got 4%. Và bạn có 4% lãi suất. You just multiply by 72 divide by 4%. Và bây giờ bạn hãy thử tính là 72 chia cho 4. Alright, I'm going to try to do it. Và tôi sẽ cố gắng thử để làm cái điều này. It takes you 18 months if you save 1,000 a month to actually get double. Và nó sẽ tốn của các bạn 18 tháng để có thể là khiến cho cái số tiền đấy. So go and read about rules of 72. It's just basically a law of compounding. Vậy thì các bạn thử đọc về cái đó, thử đọc về cái quy tắc của 70, nó giống như kiểu là một cái quy luật lãi kép vậy, 72. Number 4. Và cái thứ tư, don't put all your investment into one basket. Đừng có đặt tất cả những cái trứng của mình vào một cái giỏ. I must tell you that I know that a lot of Vietnamese. Và tôi vẫn còn nhớ rằng tôi biết được rằng rất là nhiều những cái người Việt Nam. All their life into property, Người ta đặt tất cả cái cuộc đời của họ vào trong đầu tư bất động sản. You know, the property is always a mid-term to a long-term investment. Và bạn biết được rằng là cái đầu tư bất động sản này nó là cái đầu tư trung hạn cho đến dài hạn. In fact, it is more long-term than short-term. Và thực sự nó nhiều cái đầu tư dài hạn hơn là đầu tư ngắn hạn. You must have some investment in the short-term, some in cash, and some in long-term. Nhưng mà cái điều đấy nó chưa chắc là đã tốt, và tôi khuyên các bạn là cần phải có một số những cái đầu tư trong ngắn hạn, một số đầu tư ở trong dài hạn, và có thể là đầu tư một số là về tiền mặt nữa. You could have some in the stocks and share. Hoặc là chúng ta có thể là đầu tư một số thứ vào những cái cổ phiếu. Of course, in today you can put some into crypto. Hoặc là ngày nay các bạn có thể đặt một vài số tiền của mình vào trong tiền điện tử crypto. Most important is to make sure that you have cash. Và cái điều quan trọng, một trong những cái điều quan trọng nhất đó chính là đảm bảo rằng là các bạn có tiền mặt. Look at right now the COVID crisis. Hãy nhìn vào trong cái thời điểm Covid như bây giờ. I got a friend in Vietnam. Tôi có một cái người bạn ở Việt Nam. I tell you she's really rich. Tôi nói với các bạn rằng cô ấy cực kỳ là giàu. But she complained to me the other day. Nhưng mà có một cái ngày thì cô ấy phàn nàn với tôi. I'm very rich. Này Ken, tôi quá là giàu. But I'm very poor in cash. Nhưng mà tôi thực sự là tôi rất là nghèo cái tiền mặt. All my money is stuck in the property, in land. Tất cả những cái tiền của tôi nó đều bị mắc kẹt ở trong cái bất động sản, ở trong đất đai rồi. So remember, don't put everything into one basket. Thế nên là hãy nhớ rằng đừng có đặt tất cả cái trứng vào một cái giỏ. Number 5.
Và cái thứ năm, there's always a saying. nó luôn luôn có một cái câu nói thế này. When you go to a very crowded place, Khi mà bạn đi tới một cái nơi cực kỳ là đông đúc, if, for example, you're investing into stocks, for example, ví dụ bạn đầu tư vào cổ phiếu chẳng hạn. if everybody are talking about stock, it's time for you to run. Vậy thì bây giờ ví dụ như là cái khoảng thời gian mà khi người ta bắt đầu nói về cổ phiếu ấy, thì đây chính là cái lúc cho các bạn để có thể chạy đi. You know that in what we call the herd instinct, Các bạn có biết được rằng là về cái bầy đàn, when everybody are chasing, khi mà tất cả mọi người đều đang đuổi theo, in investment, it's time for you to run. thì nếu mà tất cả mọi người mà đang đuổi theo một cái gì đó ấy, ở trong đầu tư thì đấy là cái thời gian cho bạn để chạy đi đó, để không đi vào cái đó đó. Normal retail investor is always the last one to get the good news. Và các bạn biết không, hầu như là những cái người đầu tư lẻ như chúng ta đều là những cái người như chúng ta là những cái người mà chúng ta sẽ nhận được cái tin cuối cùng. By the time it reaches the mass, the people on the street, Và ở trong cái thời điểm ấy mà những cái tin đấy nó đã tiếp cận với công chúng rồi. the housewife, Nó tiếp cận với tất cả những cái người mà ở trên đường rồi. it's about time for you to bring your investment and run. Thì đấy là cái khoảng thời gian mà bạn cầm tiền của các bạn và chạy đi. So that's the reason why most investors, actually the good ones, are the one that actually are contrarian. Thế nên là bạn có thể nhìn thấy một số những cái nhà đầu tư giỏi, người ta là những cái người mà chúng ta gọi là cái kẻ chống đối. They're always doing the opposite than the mass market. Người ta luôn luôn làm những cái điều ngược lại so với cái công chúng, so với cái thị trường đông. Number 6. Và cái thứ 6, No, don't invest. nếu mà không biết thì đừng bao giờ đầu tư. I used to tell people, please, you don't know, don't invest. Và tôi thường nói với mọi người rằng là nếu mà bạn không biết thì đừng có đầu tư. Investment is about knowledge. Cái sự đầu tư ấy nó là về cái kiến thức. That's the reason why a lot of people got scammed. Thì đấy là lý do tại sao mà quá nhiều người bị lừa. Because you don't know. Bởi vì là các bạn không biết. You trust people. Bởi vì là các bạn tin người khác. And people take your money, they run. Và sau đó là người ta lấy tiền của bạn và người ta chạy đi. Now, especially in a growing economy like Vietnam. Và đặc biệt là ở trong cái nền kinh tế đang phát triển như ở Việt Nam. All right, there'll be more and more people trying to get rich very fast. Có càng ngày càng nhiều người người ta cố gắng để có thể kiếm tiền nhanh. They'll come out with a lot of things just to take your money away. Người ta sẽ đưa ra rất là nhiều thứ để cố gắng là lấy tiền của bạn. So investment is really about knowledge. Thế nên là cái sự đầu tư thực sự nó là về cái kiến thức. All right, so you must have the knowledge to invest. Thế nên là các bạn cần phải có cái kiến thức để có thể đầu tư. The next thing is for heaven's sake, plan. Và cái điều tiếp theo cực kỳ quan trọng đó chính là cái việc lập kế hoạch. All of us, you and I don't want to fear. Tất cả chúng ta đều không muốn thất bại. We never plan to fear. Chúng ta không bao giờ lập kế hoạch cho cái sự thất bại cả. That is the reason why we need to plan. Thì đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần lập kế hoạch. The last thing is to find a proper financial advisor. Và cái tiếp theo đó chính là tìm một cái người cố vấn phù hợp. You know that you don't find someone that never succeed in life to become your financial advisor, no? Nếu mà bạn không thể nào mà tìm một cái người nào mà đã thành công ở trong cái cuộc đời của họ để có thể là cố vấn tài chính cho chúng ta. If you got money, find an advisor. Thì hãy nhớ rằng nếu mà chúng ta có tiền thì chúng ta cần phải đi tìm một người cố vấn. It is much better off you leave it to the expert. Thế nên là nó sẽ tốt hơn khi mà các bạn đưa cho những cái người chuyên gia để có thể tư vấn cho các bạn. So this is the second five sure of the sure is financial intelligence. Vậy thì hãy nhớ rằng cái sure thứ hai của chúng ta, cái sự chắc chắn thứ hai của chúng ta đó chính là cái trí tuệ tài chính. So this is financial intelligence. Ladies and gentlemen, you're okay with the financial intelligence? Give me a high five. Vậy thì nếu mà các bạn ok với cái trí tuệ tài chính rồi thì hãy high five với tôi, đập tay với tôi, đưa cho tôi số 25. If you're okay. Và nếu mà all các right, bạn good everyone. Now, so you see, we all, you know that when we got money or when we need to build money, build our wealth, we need to be financially intelligent. Vậy thì các bạn có biết không, khi mà chúng ta có tiền rồi, hoặc là kể cả mà khi mà chúng ta đang kiếm tiền hoặc chúng ta xây dựng nên cái sự thịnh vượng của chúng ta, thì chúng ta cần phải có được cái trí tuệ về tài chính. Let's go to the next sure. Vậy thì hãy cùng đi sang cái phần chắc chắn tiếp theo. Now, especially in today, đặc biệt là ở ngày nay, entrepreneurial intelligence is very important. Cái trí tuệ kinh doanh cực kỳ là quan trọng. We actually wanted to recruit people. We wanted to have our staff. We wanted to have our partner that has got entrepreneur intelligence. Chúng ta luôn luôn
luôn muốn tuyển dụng những cái người, chúng ta luôn luôn là muốn cái người nhân viên của chúng ta, và chúng ta luôn muốn có những cái người đối tác của chúng ta có cái trí tuệ kinh doanh. Of course, the first one is we call it emotional intelligence. Và tất nhiên ở trong cái trí tuệ kinh doanh ấy thì cái trí tuệ đầu tiên đó chính là cái trí thông minh cảm xúc. Alright, you know our you know that how we respond to a situation. Vậy thì cái cách mà chúng ta trả lời với những tình huống, how we respond with people, làm cái cách mà chúng ta trả lời với người khác, chúng ta phản hồi người khác, how our emotionally feel is very important. thì cái cảm xúc của chúng ta nó cực kỳ là quan trọng. That's what we call emotional intelligence. Thì đấy là cái mà chúng ta gọi là cái trí thông minh cảm xúc. That's the first one. Thì đấy là cái đầu tiên. The second one is what we call social intelligence. Và cái thứ hai là cái mà chúng ta gọi là cái trí thông minh xã hội. Entrepreneur is about how to move around with people. Và cái kinh doanh ấy, khi mà chúng ta làm kinh doanh thì chúng ta cần phải biết là cần phải tương tác với người này người kia. How we network more effectively. Làm như thế nào để chúng ta có thể tạo nên cái mạng lưới quan hệ một cách tốt hơn. Number 3 is adversity intelligence. Và cái thứ ba đó chính là cái trí thông minh nghịch cảnh. You know that life is mountains and valley. Và các bạn có biết không, ở trong cái cuộc đời của chúng ta nó là những cái thung lũng và nó như là những cái núi nữa. How we manage crises and bounce back is very important. Làm như thế nào để chúng ta có thể là kiểm soát được những cái cuộc khủng hoảng và vực dậy lại là cái điều quan trọng. So our adversity intelligence is how we go down and we come out is really very important. Vậy thì cái trí thông minh nghịch cảnh của chúng ta là khi mà chúng ta bị trùng xuống thì chúng ta phải biết cách vực dậy, cái đấy là điều quan trọng. The last one is digital intelligence. Và cái cuối cùng đó chính là cái trí thông minh kỹ thuật số. And this is the 4 very key intelligence that makes up entrepreneur intelligence. Và đây chính là 4 cái trí thông minh cực kỳ quan trọng để có thể làm nên cái trí tuệ kinh doanh của chúng ta. I believe all of you here are entrepreneur in one way or another. That's why you are spending time with me. Tôi tin được rằng là các bạn ở đây, các bạn là những cái người kinh doanh bằng cách này hay cách khác. Đấy là lý do tại sao mà các bạn dành thời gian ra với tôi mà. So in this program, we'll be building a lot on entrepreneur intelligence. Thế nên là ở trong cái chương trình này là chúng ta xây dựng rất là nhiều dựa trên cái trí tuệ kinh doanh. Yeah. So then so are you okay with this, sure? Vậy thì các bạn có ok với cái phần chắc chắn thứ ba này không? We call it the entrepreneur intelligence. Và cái này là cái chúng ta gọi là trí tuệ kinh doanh. Give me a high five, huh? High five, đập tay với tôi. Good. So what is going to happen now is let's move on to the next intelligence. Vậy thì cái điều gì quan trọng tiếp theo đó chính là cái trí tuệ tiếp theo. We have the professional intelligence. Đầu tiên chúng ta có cái trí tuệ chuyên nghiệp. We have the financial intelligence. Chúng ta có cái trí tuệ tài chính. We have got the entrepreneur intelligence. Và bây giờ chúng ta có cái trí tuệ kinh doanh rồi. These are all the resources that we need to make us a more confident person. Đây chính xác là những cái nguồn lực mà chúng ta cần để có thể khiến chúng ta trở nên tự tin hơn. Sometimes when we get to the first success, và nhiều khi chúng ta có được cái sự thành công đầu tiên, it is important. Thì cái điều đó là quan trọng. But it is even more important to build up our 5 resources in order to make sure that we have got a sustainable success. Và cái việc mà chúng ta có được 5 cái nguồn lực ở đây, 5 cái nguồn lực để hướng tới cái sự thành công ở đây, nó cực kỳ là quan trọng, nó khiến cho chúng ta có được cái sự thành công ở trong dài hạn. Success in the short term that doesn't make you successful. Thực sự là cái sự thành công ở trong ngắn hạn nó không khiến cho bạn trở nên thành công thực sự đâu. Success is when you are confident that when you're down you come back up again. Cái sự thành công ở đây có nghĩa là khi mà bạn thực sự là tự tin, khi mà bạn bị trùng xuống thì bạn cũng tự tin rằng là mình có thể là vực dậy. There's a saying that success is a system. Và tôi thường nói rằng là cái sự thành công nó là một cái hệ thống. Failure is also a system. Cái sự thất bại nó cũng là một cái hệ thống. Why is it so? Tại sao nó lại là như thế? Alright, so it is important to understand what goes behind a successful person. Thế nên là nó cực kỳ là quan trọng để có thể là biết được rằng là cái gì nó ở đằng sau một cái sự thành công của một người. Is that they are able to build that 5 sure in them. Rằng là liệu rằng người ta có thể xây dựng được 5 cái sự chắc chắn ở trong người ta hay không? And let's go on to number 4 sure. Vậy thì hãy cùng đi vào cái sự chắc chắn thứ tư. You look at this man. Bây giờ các bạn hãy nhìn vào cái người đàn ông này. Standing on the 4-legged chair. Anh ấy đang đứng ở trên một cái ghế 4 chân. Right, these are the legs, huh? 1 leg, 2 leg, 3 leg, 4 legs, right? Và đây chính là 4 cái chân, 1, 2, 3, 4. Now you visualize you're sitting on a chair now. Bây giờ bạn hãy thử tưởng tượng rằng là bạn đang ngồi ở trên một cái ghế. You remove 1 leg. Bạn bỏ đi một cái chân. Most likely you can still stay. Thường là bạn sẽ có thể là vẫn có thể giữ được thăng bằng được. You can still stay
sit on it without falling. Bạn có thể là bạn vẫn ngồi ở trên đó và bạn không ngã. Now you start to remove one more leg. Nhưng mà bạn hãy thử bỏ đi một cái chân nữa. It's different now. Nhưng mà bây giờ nó đã khác rồi đó. You now are falling. Thì bây giờ các bạn đã dần dần là bạn ngả, bạn nghiêng. You try to remove one more leg. Và sau đó là bạn cố gắng để bỏ một cái ghế nữa. You will fall. Thì bạn sẽ ngã. Now, we have got these four legs. I call it the supports of our life. Is very important. Thế nên là chúng ta có 4 cái chân này mà tôi gọi nó là cái sự hỗ trợ ở trong cuộc sống. Cái điều này cực kỳ quan trọng. Leg one, family. Cái chân đầu tiên đó chính là cái gia đình. Second leg is your peer, people around you. Và cái chân thứ hai đó chính là đồng nghiệp, là những người ở xung quanh các bạn. Remember, we need to meet the kind of people that we mix around with is very important. Hãy nhớ rằng là những cái người mà chúng ta gặp mỗi ngày, chúng ta tiếp xúc mỗi ngày là cái cực kỳ là nó làm những cái điều khác biệt. Try to get to know more people that are more successful than you. Và cố gắng để có thể là biết về những cái người mà thành công hơn mình á, làm quen với những cái người mà còn thành công hơn mình á. Watch how they do it. Và hãy nhìn xem họ làm như thế nào. And something about me is I'm quite crazy. Và một cái điều về tôi đó chính là tôi khá là điên cuồng. I used to when young watch people how they become successful. Khi mà tôi còn trẻ là tôi thường nhìn những cái người thành công là họ trở nên thành công như thế nào. I always, because I'm a very competitive person. Bởi vì tôi là một cái người cực kỳ là có tính cạnh tranh. If you do well, I will do better than you. Nếu mà bạn làm tốt thì tôi thậm chí còn làm tốt hơn bạn cơ. Just like when I was doing sales. Thế nên là khi mà tôi bán hàng á. When somebody do 10 contract Khi mà có một người nào đó mà làm được 10 cái hợp đồng. I keep telling myself I need to do one more than the winner. Thì tôi cứ liên tục nói với bản thân tôi rằng tôi phải trở thành những người chiến thắng, tôi phải làm, thậm chí là tôi có thể là cố gắng để chỉ đạt được một cái hợp đồng thêm thôi là tôi đã có 11 rồi, là tôi đã chiến thắng những người đấy rồi. I will always get people to challenge me. Thế nên là tôi luôn luôn có những cái người đó ở đấy để có thể là thử thách tôi. And I will try to win. Tôi luôn luôn cố gắng để có thể chiến thắng họ. And these are peers. Thì đấy chính people là that we know. Đấy chính là những cái người đồng nghiệp, những cái người mà chúng ta biết. Alright, I used to have a lot of friends in school. Tôi có rất là nhiều những cái người bạn ở trên. They are not very intelligent. I'm not very intelligent. Every time I fail my test, they always score. Thực sự những cái người bạn ở trường của tôi không phải là những cái người quá là thông minh đâu. And when I came out, nhưng mà khi mà tôi đi ra, all I tell myself, I'm going to be better than you. Tôi chỉ có nói với bản thân tôi rằng là tôi cần phải tuyệt vời hơn những cái người này. So people around our life can support us to grow in one way or another. Thế nên là các bạn có thể nhìn thấy rằng là những cái người ở trong cái cuộc sống của chúng ta, người ta có thể giúp đỡ chúng ta bằng cách này hay cách khác. They can challenge us. Người ta có thể là trở thành một cái nguồn lực nào đó để có thể help thách us. thức chúng ta, hoặc là người ta có thể giúp đỡ chúng ta. They can listen to us. Hoặc là người ta có thể nghe chúng ta. They can support us. Hoặc là người ta có thể hỗ trợ chúng ta nữa. Our peers are very important. Những cái đồng nghiệp, những cái sự ngang nhau đấy cực kỳ là quan trọng. Number 3 is connector. Và cái thứ ba đó chính là những cái người kết nối. You'll find that in life you need some people to connect you to the right person. Các bạn nhận thấy rằng là ở trong cái cuộc sống chúng ta cần những cái người kết nối để có thể kết nối với chúng ta với những cái người đúng. So this is number 3 leg. Thì đấy chính là cái chân thứ ba. The last one is what I call religion. Và cái phần cuối cùng, cái chân cuối cùng là cái mà tôi gọi là tôn giáo. These are 4 pillars in our life. Đây chính là 4 cái chân ở trong cuộc sống của chúng ta. Now you think about it. Bây giờ các bạn hãy thử nghĩ về cái điều đó. If you remove one, you can still stay. Nếu mà bạn thử bỏ đi một thì bạn vẫn có thể là ở lại, bạn có thể sống được. You remove two, you will probably shake. Và nếu mà bạn mà bỏ đi hai thì bạn sẽ bị nghiêng ngả. You try remove one more. Và bạn hãy thử cố gắng để bỏ một cái nữa đi, bạn chắc chắn sẽ ngã. So we build supports. Thế nên là hãy nhớ rằng chúng ta xây dựng cái sự hỗ trợ. And this is what I meant by supports. Thì đây chính là những cái gì khi mà tôi nói về cái sự hỗ trợ. Alright, it is not fair to say that you got a broken family, you are not successful. No. Nó thực sự là nó không công bằng khi mà bạn nói rằng là bạn có một cái gia đình đổ vỡ, bạn không thể nào mà thành công. You can build on the 3 legs. Hãy nhớ rằng chúng ta còn 3 cái chân còn lại. You try to remove one more, it's going to be tougher and tougher. Và nếu mà bạn cố gắng bỏ đi một cái nữa thì nó sẽ khó khăn hơn. So remember, supports of our life is important. Vậy thì hãy nhớ rằng là cái sự hỗ trợ ở trong cuộc sống của chúng ta cực kỳ quan trọng. And the last one is health. Và cái cuối cùng đó chính là cái sức khỏe. Health, we are not talking about physical health alone. Khi mà nói về sức khỏe, chúng ta không chỉ nói về cái sức khỏe về vật chất. Remember when we are rich. Và hãy nhớ rằng khi mà chúng ta giàu, We can go and see doctor and pay the doctor. Chúng ta có
thể đi đến gặp cái người bác sĩ và trả tiền cho người bác sĩ. but we can't buy our health. Nhưng mà chúng ta không thể nào mà mua được cái sức khỏe của mình. We can buy doctor, but we cannot buy health. Chúng ta có thể mua bác sĩ nhưng mà chúng ta không thể nào mà mua sức khỏe được. So health is important. Thế nên là cái sức khỏe cực kỳ quan trọng. Health is not just about physical health. Cái sức khỏe ở đây nó không chỉ là về cái sức khỏe về vật chất, It is also your emotional health. mà nó còn là cái sức khỏe về tinh thần nữa. Alright, our mind is really important. Cái đầu óc của chúng ta, cái tư duy của chúng ta cực kỳ là quan trọng. Of course, some of you are talking about mindset. Và tôi biết được rằng nhiều người ở trong chúng ta nói về tư duy. Alright, so how we emotionally respond to things, how we keep our mental health is very important. Làm như thế nào để chúng ta có kiểm soát được những cái cảm xúc, làm như thế nào để chúng ta có được cái sức khỏe về tinh thần là quan trọng. Like in these situations of COVID. Giống như kiểu những cái tình huống như Covid bây giờ. If you are positive, alright, everything is an opportunity. Nếu mà các bạn tích cực thì tất cả mọi thứ nó đều là cơ hội. You just join startup education. Ta chỉ có tham gia vào startup education. I believe this is the only place that's one of the most successful community right now in Vietnam. Và tôi tin rằng đây là những cái cộng đồng mà thành công nhất ở Việt Nam bây giờ. Why? Tại sao? We get people on the positive track. Bởi vì là chúng tôi giúp mọi người ở trong một cái đường đi thật là đúng hướng tích cực. We build new system. Chúng tôi xây dựng những cái hệ thống mới. We create hopes. Chúng ta tạo ra được những cái sự hy vọng. So keep our mental health strong. Vậy thì hãy nhớ rằng luôn luôn giữ về cái sức khỏe tinh thần của chúng ta thực sự là khỏe mạnh. You know that last one week I got 2 colleagues that got COVID. Và bạn có biết không, ở cái tuần trước ấy là tôi có 2 cái người đồng nghiệp của tôi bị Covid. Yeah, so you see people are down every day. Vậy thì các bạn thấy đấy, người ta bị trùng xuống mỗi ngày. So my question to them is this, that you got to stay positive. Và khi mà tôi nói chuyện với họ thì tôi luôn nói với họ rằng là bạn cần phải sống thật sự là tích cực. If you are strong emotionally and mentally, Nếu mà bạn thực sự là khỏe mạnh và tinh thần và sức khỏe, our body naturally gets stronger. thì cái cơ thể của chúng ta một cách tự nhiên nó sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. You don't have to be afraid. Bạn không có cần phải lo lắng về cái điều đó. Alright, so health is really important. Thế nên là cái sức khỏe của chúng ta nó cực kỳ là quan trọng. Alright, so are you all good with that? Vậy thì các bạn có ok với cái phần mà tôi vừa nói hay không? Give me a high five. Và đưa cho tôi cái đập tay của các bạn. Right. Give me a high five because today we learned the 5 success resources. Và hãy nhớ rằng ngày hôm nay chúng ta học về 5 cái nguồn lực. Financial intelligence, entrepreneur intelligence, professional intelligence. Đầu tiên chúng ta học về cái trí tuệ tài chính, tiếp theo là cái trí tuệ chuyên nghiệp và tiếp theo là cái trí tuệ kinh doanh. Build your support system. Bên cạnh đó là phải xây dựng nên cái hệ thống hỗ trợ của các bạn. Your health emotionally and physically. Và cái sức khỏe của bạn theo một cái cách vật chất và tinh thần. So I hope that these systems have been with me for a long time since the day I started to listen to people complaining that Ken, don't teach me how to be successful. Teach me how to be successful. Và tôi đã nói về cái này trong một cái khoảng thời gian rất là dài rồi, ở khi mà người ta nói với tôi rằng là này Ken, đừng có nói với tôi về cái sự thành công, hãy dạy tôi làm như thế nào để có thể trở nên thành công. Don't keep telling me what is successful. Don't tell me that success I can buy car, I can buy credit card, I have cash and all that. That doesn't matter to me. Teach me how to get there. Và người ta thường nói với tôi rằng là đừng có nói với tôi thành công là cái gì, đừng có nói với tôi rằng là bạn mua xe hơi, bạn có thể là thành công xong là bạn thay đổi xe, hoặc là bạn có thể là có những cái thẻ tín dụng, đừng có nói với tôi những cái đó, hãy dạy tôi làm như thế nào để có thể trở nên thành công đi. So remember, high five. Vậy thì hãy nhớ rằng high five 25. Professional intelligence. Đầu tiên chúng ta có được cái trí tuệ chuyên nghiệp, Financial intelligence. trí tuệ tài chính, Entrepreneur intelligence, trí tuệ kinh doanh, support, sự hỗ trợ and health. và sức khỏe. Phải sure, huh? Và hãy nhớ rằng chúng ta có five sure, 5 cái sự chắc chắn. Okay. With this, I hope you have learned something great for your today and for your life. Và hy vọng rằng với cái ngày hôm nay các bạn đã học được một số những cái thứ gì đó thật là tuyệt vời. All right, I'm gonna pass it back to Len. Và với cái điều đó xin nhường lời lại cho người điều phối của chúng ta, anh Linh. Where are you, Len? I'm here. Okay, hi, Len. Good morning, Len. Thank you.